Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái cách lấy cơm dừa ra khỏi cái gáo, cũng là cái vỏ nguyên miếng. Cơm dừa còn gọi là cùi dừa hoặc là thịt dừa. Nếu mà bạn không có đồ nghề hoặc là không quen tay thì lấy nguyên miếng rất là khó. Bên Việt Nam thì người ta nạy hàng ngàn trái dừa mỗi ngày, không cần thui nóng, cũng không để đông lạnh gì cả. Họ có cái đồ nghề như là cái lưỡi liềm họ xài. Bây giờ thì mình làm theo cách của mình học được. Trước tiên là mình lấy cái nước dừa ra. Trên mỗi cái trái dừa nó có 3 cái lỗ, mình gọi là 3 cái con mắt. Trong 3 cái lỗ đó có một cái lỗ là không có cái vỏ dừa. Thì bạn có thể dùng đinh hoặc là dùng cái mũi khoan, bạn khoan nó vô. Bạn có thể khoan luôn 2 lỗ để cho dễ đổ nước, chứ một lỗ thì đổ cũng được mà nó chậm thôi. Xin lỗi, mình bỏ lộn có mũi khoan cho nên mình khoan nó lâu chứ nếu mà bỏ đúng thì mình bỏ vô một cái là nó sẽ đục lỗ ngay. Các bạn không có mũi khoan thì dùng đinh như vậy đó, thì mình đóng nó vô thôi, khơi cho đến cái vùng thịt của nó. Cái vùng thịt dừa cũng gọi là cơm dừa. Bây giờ thì mình đục xong rồi thì mình lấy ly, mình đổ nước nó ra. Cái trái dừa này cũng thuộc loại to đó, thì mình cũng là được 1,5 ly. Xong lấy nước xong thì cái tiếp cái bước thứ hai là hoặc là bạn cưa nó ra, hoặc là chặt, hoặc là đập. Làm thế nào mà để cho nếu mà bạn muốn mà nó thẳng thì bạn cưa nó ra. Mình đã dùng cái máy cưa một cái rồi, nhưng mà hôm nay thì mình cưa tay để lấy cái lằn như vậy đó. Có cái lằn sâu rồi thì các bạn có thể bỏ vô cái lưỡi dao, chặt nó xuống, dùng búa đập nó xuống cũng được. Đó, mình cưa hơi có cái sâu vô chút, đó là mình dùng búa. Cái này bạn thấy mình chặt nó là 2/3, là phía dưới, ở trên 1/3, là tại vì mình muốn mình làm cái gáo phần dưới. Nếu mà bạn muốn vậy, còn không thì bạn có thể cưa ngay ở giữa. Thường là bán dừa ở bên này họ cưa sẵn một cái đường ở giữa, nhưng mà hôm nay cái dừa này mình lựa cái trái tươi tươi hơn chút thì nó không có cái đường ở giữa. Đây là cách thứ hai, khỏi cần đục lỗ, khỏi cần gì hết. Bạn chỉ cầm cái trái dừa lên, rồi bạn dùng cái cán dao đập nó ra. Mình đập nó bể rồi, mình chỗ đó bị quay phim bị bấm chưa sâu quá, nó không quay được, nhưng mà nó bể rồi thì mình chỉ đập ngay chỗ đó, ở giữa đó. Thì nó tuy là nhiều khi hên xui, hên thì nó nứt ra là nó bằng phẳng, còn xui thì nó răng cưa chút cũng không có sao. Đây là cái mình cưa ra, mình nói mình cưa rồi đó, mình đục 2 cái lỗ hai bên rồi mình cưa nó. Đây là cái đập, cái này là đập để ở giữa, dùng cái sống dao đập mạnh nó xuống. Rồi cái tiếp là cái phần này là khó nhất là cái phần lấy cơm dừa ra khỏi vỏ. Ở Việt Nam như mình nói từ đầu video là người ta dùng như cái lưỡi liềm, cái người ta quay chung quanh, người ta không cần nướng hay là cái gì hết. Còn đây thì mình dùng nướng. Mình nếu mà bạn nướng trời mùa hè bạn có thể ra bên ngoài bạn nướng nguyên trái, chứ còn nướng như mình vậy là bằng cái lò này nó trực tiếp để cái miếng nó lên, than đổ bay tùm lum mà thấy cái đen nó dính dơ lắm. Nếu mà có được cái lò ga thì nó có cái giống như cái âm kiềng có 3 cái chấu 4 cái chấu để mình để cái trái dừa lên, nó không có tiếp xúc trực tiếp với cái vòng điện đó, thì lửa nó đều hơn. Nhưng mà trong tương lai ở Mỹ này có thể là cái lò ga bị hạn chế, bởi vì họ tìm ra nguyên nhân bệnh hen suyễn cũng một phần là do xài lò ga trong nhà, làm ô nhiễm không khí cho các em nhỏ còn thở. Mình cứ nướng cho tới khi nào mà mình thấy nó tách ra đó, mình vô mình thấy nó nứt ra hoặc tách ra, rồi mình bỏ liền vô nước lạnh. Thực ra mà nếu mà bạn nướng mà đúng thì các bạn bỏ vô bạn thấy nó trồi lên liền
Còn cái này mình nướng mình thấy nó nồng nhà quá, mình nướng vừa thôi chứ mình không có nướng cho nó cháy không. Đó, nảy ra được liền à. Cũng không phải là được liền mà nó dễ hơn cái mà bạn không nướng thôi, chứ cũng phải là nảy nó ra. Chứ không phải là, mà nếu mà bạn nướng ở ngoài á, nướng kỹ á, thì nó tự nó tách ra, nó trồi lên, mình gõ cái là nó rớt ra. Còn đây á, mình cũng phải nảy tiếp. Nó hôi nhà dữ lắm. Có mùi dầu, cái này mình nướng cho kỹ, mình nướng lại. Bạn thấy xung quanh nó bị cháy, nó ăn luôn vô cái thịt dừa. Nạy, mình cải nạy được một miếng rồi. Còn cái này á, bằng cái này, nếu mà bạn nạy vậy, bạn lấy cái muỗng á, cái cán muỗng dẹp dẹp á, hay là bất cứ cái dao mà dao ăn á, chứ không phải là dao cắt đồ, cái dao mà đi chung với bộ nĩa, thì các bạn có thể dùng cái dao đó cho nó kèm theo với cái tục vít của mình mà đập nó xuống để nó giữ cái khoảng trống á, thì nó mau, đánh vài cái là nó ra à. Còn cái này lúc đó mình chưa có kinh nghiệm, mình cứ gõ mình thả đi xuống thì cái kia nó hít vô á. Nhưng mà cũng dễ hơn là không nướng. Đó, mình cứ khơi từ từ bóng bên. Nếu mà có cái dao á, bạn kèm nó ở bên nữa, cứ gõ, cứ kiên nhẫn là nó ra. Cái đi vòng thấy chung quanh. Còn ở Việt Nam mình thấy họ dùng cái liềm hột khuấy một cái lẫn ra hết trơn à. Cái này mình đừng nôn, có nhiều khi mình làm đã tới đây rồi mà mình lanh chanh mình nôn, mình nạy lên một cái là nó bể á, uổng công mình. Bạn thấy bôi cái miếng dừa nó nướng nó cũng gần chín miếng dừa luôn á. Rồi cái thì tiếp tục những cái phần khác mình cũng làm như vậy. Bây giờ thì xong cái phần ấy dừa rồi, thì phần cái bào cái vỏ lụa, cái này gọi là vỏ lụa, thì các bạn có thể dùng cái bằng bào nạo dừa này cũng được, hoặc là cái dao bào 2 lưỡi, hoặc là cái bằng bào, bất cứ cái gì bạn thấy dễ. Nhưng mà đối với mình á, thì mình thấy dễ nhất á, là dùng cái bằng bào 2 lưỡi gọt nó, chứ gọt mình bào kiểu này nó cũng không có sạch đều lắm. Đó, mình dùng cái này đủ thứ kiểu hết. Rồi dùng cái dao này là cho chắc ăn nhất. Đó là cái cách chọn lựa của mình. Còn mỗi cái bạn cái nào mà thấy tiện thì mình làm, hoặc là có cái nào thì xài cái đó. Cái khó khăn cái này là chủ yếu, nếu mà bạn chỉ lấy miếng dừa ra ăn thì đập nát ra cũng không quan trọng, nhưng mà tại vì mình làm mứt, mình cần mình cắt cái dây nó dài ra, thành ra mình muốn miếng dừa nó còn nguyên như vậy, chứ không phải là nếu mà lấy ăn thì không cần thiết phải làm khó khăn gì. Có người bày thì còn 2 phương pháp nữa. Một phương pháp là các bạn có thể là bỏ nguyên trái dừa vô trong cái lò nướng á, nướng 375 độ F, tức là 190 độ C, đến khi vỏ nó nứt là đem ra ngay. Rồi cũng có người bày cái phương pháp á, là đem bỏ vô ngăn đông lạnh á, thì cỡ 10 tiếng đồng hồ lấy ra. Là khi mà mình lấy ra, mình đập nó, mình dùng búa mình gõ chung quanh thì nó nứt ra, mình lấy cái vỏ này ra, nó đi luôn có vỏ lụa luôn, coi như là vỏ lụa nó dính vô ở trong cái gáo dừa luôn. Còn cái trái dừa của mình là nó trắng bóc luôn. Mình chưa thử kiểu đó, nhưng mà mình thấy, mình coi trên internet á, mình thấy nhiều người làm thành công rồi, nhưng mà mình thì chưa thí nghiệm. Lần sau á, nếu mà mình đập gáo dừa thui lên bếp thì mình sẽ không có thui trên bếp điện trong nhà nữa, bởi vì nó bay lọ ngẹ tùm lum mà, và mùi khét cái nồng cái nhà, và cả cái miếng dừa nó cũng bị ám khói luôn. Cái miếng dừa nó hôi cứ mùi khói, mình phải bỏ đi một mớ đó. Còn nếu mà sau này làm á, cái kiểu mà nướng bằng cái bếp điện đó thì mình phải đem ra ngoài mình nướng. Còn nướng trong nhà thì cũng không nên nướng bằng cái lò ga nữa. Rồi còn không á, thì mình nướng nguyên trái bỏ trong cái lò oven á, hoặc là bỏ đông lạnh. Đó là
cái cách mình sẽ làm trong tương lai. Còn cách làm hôm nay là trời mùa đông, mình làm trong nhà bằng cái lò điện, nhưng mà cũng thành công. Có điều là nó không có như ý lắm thôi. Sở dĩ mình làm cái video này trước hết đó là mình để lại cho chính mình cái kinh nghiệm mà mình đã học được. Đây là lần đầu tiên mình khơi dừa, cậy cơm dừa ra khỏi cái vỏ dừa bằng cái cách này. Mình ghi lại để cho kinh nghiệm của riêng mình, và cũng để lại chia sẻ cho những ai mà khỏi phải trải qua những cái mà dơ giấy như mình làm như vậy. Chỉ bỏ vô lò nướng hoặc là bỏ vô tủ lạnh là được rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.